Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng làm một video về bảng xếp hạng các sĩ quan pháo binh trong trò chơi game Warpath nhé. Ok. Và đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel hoặc là tham gia chương trình hội viên của mình để nhận thêm những ưu đãi nhé. Còn bây giờ, let's go. Vào khoảng tháng 12 năm 2024, mình đã có một video clip về bảng xếp hạng các sĩ quan pháo binh dành cho những người chơi chuyên về pháo rồi. Và cũng khá là lâu rồi, hơn 1 năm rồi đúng không? Mình mới lại bắt đầu quay trở lại với bảng xếp hạng này, bởi vì đối với các sĩ quan pháo binh chúng ta không có nhiều biến động nhiều lắm. Thế nên là đây có lẽ là thời điểm tốt để chúng ta bắt đầu một bảng xếp hạng mới dành cho năm 2026. Và dành cho những người chơi chúng ta bắt đầu lựa chọn đơn vị pháo binh để làm đơn vị khởi đầu trong trò chơi game này. Rồi, chúng ta sẽ cùng đến với cái bảng xếp hạng mà mình đưa ra. Trước khi bắt đầu cái bảng xếp hạng này thì có một vài cái điểm mà chúng ta sẽ cần phải thống nhất với nhau. Đó là mình sẽ không xếp hạng các sĩ quan của quầy rượu vào trong bảng xếp hạng này, bởi vì không phải ai cũng có cơ hội sở hữu tất cả các sĩ quan quầy rượu. Cái thứ hai là chúng ta sẽ ưu tiên những sĩ quan có thế hệ lớn nhất để chúng ta ưu tiên bậc cao nhất trong bảng xếp hạng. Đấy là cái thứ hai nha. Tại sao lại có cái lựa chọn này là bởi vì đối với những người chơi ở các máy chủ cũ, khi bạn đã có cơ hội trải nghiệm các sĩ quan ở các thế hệ đầu tiên, sau đó bạn đủ tượng vàng để bạn nâng tiếp các sĩ quan thế hệ tiếp theo, thì nó không thuộc phạm trù ở trong cái bảng xếp hạng này, mà các bạn hãy đặt cái tâm thế của mình là những người chơi mới tinh. Chúng ta chưa có một tượng vàng nào để bắt đầu một sĩ quan pháo cả. Thế cho nên là chúng ta sẽ lựa chọn sĩ quan pháo nào. Các bạn hiểu ý không ạ? Thế cho nên là chúng ta sẽ phải cân đo đong đếm với những cái sĩ quan mà mình sẽ quyết định là đánh thức cái sĩ quan đó trong lần đầu tiên. Còn đối với những người chơi mà chúng ta đã có rất nhiều sĩ quan rồi thì rõ ràng là cái bảng xếp hạng đối với những người chơi đấy nó sẽ rất là khác các bạn ạ. Tuy nhiên là chúng ta cũng có thể để lại phần bình luận để chúng ta có thêm nhiều góc cạnh khác cho cái bài video clip này. Đồng thời là trò chơi game này có cơ hội học tập kỹ năng của các sĩ quan khác nhau. Cho nên trong bảng xếp hạng này cũng không đề cập đến việc học tập kỹ năng, bởi vì cái việc học tập kỹ năng nó sẽ giúp cho chúng ta giảm cái điểm yếu của sĩ quan này và tăng cái điểm mạnh của sĩ quan khác lên. Thành ra là nếu như chúng ta tính cả phần học tập kỹ năng thì nó sẽ cực kỳ khác biệt các bạn ạ. Đó, cho nên là ở đây mình chỉ xét góc độ thuần túy của một sĩ quan, thì khi các bạn chỉ có 720 tượng vàng thì chúng ta sẽ lựa chọn sĩ quan nào. Đấy là cái lý do mà chúng ta sẽ cần phải có bảng xếp hạng. Ok. Rồi, ở đây mình có danh sách các sĩ quan của các đơn vị mặt đất, nó bao gồm cả xe tăng, cả bộ binh, cả pháo binh. Thì mình sẽ làm một filter cơ bản để cho các bạn thấy được các sĩ quan pháo thì nó sẽ có những cái gì. Về cơ bản thì giống như video clip ở tháng 12 năm 2024 mà mình đã làm, thì các sĩ quan chuyên về pháo binh chúng ta không có nhiều, toàn bộ đều có ở đây. Trong khi đó thì chúng ta đã loại bỏ bớt những sĩ quan mà ở dạng quầy rượu, ví dụ như là nữ thần tự do, cô nàng tóc đỏ, anh chàng sấm này, hoặc cô nàng hát quản gia, đúng không? Nên là mình đã loại bỏ những này rồi, nên là còn lại thì nó không có nhiều. Đó, cho nên ấy, cái tư tưởng lựa chọn sĩ quan ấy mà mình vẫn khuyến nghị tất cả những người chơi bắt đầu từ đầu, thì chúng ta nên lựa chọn những sĩ quan mà có thế hệ cao nhất có thể. Ví dụ khi các bạn muốn chơi một sĩ quan mà có khả năng tấn công công trình phòng thủ chẳng hạn, rõ ràng là các bạn nên chọn các sĩ quan có thế hệ cao nhất, ví dụ như anh chàng. Đó, vừa là pháo vừa có cái thẻ tấn công công trình phòng thủ và kỹ năng. Đấy, bởi vì sao? Bởi vì khi các bạn phát triển ở trong trò chơi game này thì những sĩ quan thế hệ cao nhất trong thời điểm mà bạn có, nó sẽ đỡ bị out meta hơn về sau khi các bạn đang chơi. Còn dĩ nhiên thì bạn cũng có thể lựa chọn những sĩ quan của các thế hệ trước, ví dụ như anh chàng này cũng được, nhưng điều đó có nghĩa rằng các bạn đang phí mất 120 tượng vàng.
Bởi vì đây là những sĩ quan đầu tiên mà sau này nhỡ đâu nó xuất hiện sĩ quan thế hệ thứ 6, sĩ quan thế hệ thứ 7 vân vân, thì rõ ràng là cái sự chênh lệch của các thế hệ sĩ quan nó sẽ đem đến cho cái sĩ quan của chúng ta không có khả năng cạnh tranh nhiều lắm. Ok. Rồi, thế thì với những cái sĩ quan nhỏ và ít như thế này ấy, thì việc làm một bảng xếp hạng theo mình là không nên, bởi vì xoay quanh chỉ có từng này sĩ quan thôi, và nguyên tắc là chúng ta chọn sĩ quan to nhất, có thế hệ to nhất để chúng ta chọn rồi, thế thì làm gì còn nhiều đâu để mà xếp hạng. Nên mình sẽ mở rộng thêm cái sĩ quan dành cho các đơn vị pháo, là chúng ta còn có thể triển khai những sĩ quan dạng linh hoạt nhá, nhớ nhá, linh hoạt này vẫn có thể triển khai cho pháo. Vậy là cái bảng của chúng ta có nhiều hơn rồi đây. Đấy, và loại bỏ đi những sĩ quan của quầy rượu, ví dụ như là hai anh chàng này thì mình loại ra. Đấy, thì chúng ta sẽ còn có rất nhiều các sĩ quan khác mà có thể triển khai cho các đơn vị pháo binh. Ok. Rồi, bây giờ ấy, mỗi một đơn vị pháo thì chúng ta sẽ lại có 3 cái thẻ thuộc tính. Trong đó là pháo binh thì chắc chắn rồi, đúng không ạ? Linh hoạt chắc chắn rồi, đều triển khai được. Cái thẻ thứ hai là tấn công ở ngoài chiến trường này. Đấy, hoặc là cái thẻ tấn công các công trình phòng thủ này, hoặc là thẻ đồn trú này. Đó, cho nên là chúng ta sẽ có 3 cái trường phái của 3 bảng xếp hạng khác nhau. Các bạn lưu ý nha. Đấy, và mỗi một cái trường phái thì cái sĩ quan này sẽ lại được xếp hạng trên các sĩ quan khác, cho nên nó lại phụ thuộc vào việc các bạn đang thích chơi theo hướng nào. Đấy, nên là một sĩ quan nó sẽ chỉ có tính tương đối trong một bảng xếp hạng thôi các bạn nhé. Bởi vì khi các bạn so sánh ở khả năng tấn công các công trình phòng thủ thì cô nàng thiên thần thép này lại không thể xếp hạng cao được, mặc dù cô nàng này có thế hệ 5, mà trong khi đó những anh chàng như Thiên Lý Nhãn hoặc là Lãng Khách Tương Lai mới chỉ có thế hệ 2, 3 hoặc là thế hệ 4 thôi. Đúng không ạ? Tức là thế hệ thấp hơn nhưng mà khả năng tấn công các công trình phòng thủ của những sĩ quan này nó tốt hơn. Đó, thế cho nên là khi chúng ta so sánh thì lại phải căn cứ vào việc các bạn đang lựa chọn cái trường phái là gì. Ok nhá. Rồi, thế thì mình đã có một cái làm cái bảng xếp hạng này ở trên cái trang Tier Maker để cho các bạn dễ dàng theo dõi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng chuyển sang cái trang đó để xem cái bảng xếp hạng mình đưa ra là cái gì nhé. Đừng rời mắt vào màn hình. Rồi, trên màn hình các bạn đang được xem là một bảng tổng sắp. Mình chưa có sắp xếp gì cả, những sĩ quan mà có thể phù hợp cho các đơn vị pháo nói chung thôi. Đó. Sau này thì chúng ta lại còn phải phân tích là sĩ quan này triển khai cho dàn phóng tên lửa, pháo lựu hay là pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong. Như thế thì cái bảng xếp hạng ta sẽ rất là khó khăn. Cho nên mình xin phép loại bỏ tất cả những cái thứ đó ra để cho một bảng xếp hạng nó dễ dàng nhất có thể. Còn tùy thuộc vào từng người chơi, chúng ta lựa chọn đơn vị pháo binh nào, sau đó lại học tập kỹ năng là gì nữa cơ, cho nên là nó thiên biến vạn hóa nhiều lắm. Và cái tâm thế của các bạn là gì? Chúng ta có phòng trưng bày bao nhiêu nữa cơ? Ok, thôi thì tạm thời cứ bỏ qua đi để chúng ta lấy một cái base cơ bản để sắp xếp nhá. Rồi, ở đây thì mình đưa ra cho các bạn một cái bảng xếp hạng dành cho các đơn vị pháo binh mà có khả năng tấn công công trình phòng thủ trước đi. Thì ở bậc D chúng ta có tất cả những sĩ quan xếp hạng ở cái rank D này. Mình để những sĩ quan thế hệ thứ nhất, và đâu đó có những sĩ quan linh hoạt nhưng mà thế hệ thứ 3, thứ 2, thứ 3, nhưng mà khả năng tấn công các công trình phòng thủ của những sĩ quan này là không có. Và do là khi chúng ta chiến đấu tấn công vào công trình phòng thủ, cho nên cái sĩ quan anh hùng nhân dân như mình đang nói là nó cũng không cần lắm. Bởi vì khi các bạn đã tiến hành tấn công kẻ địch, căn cứ của địch, thì thông thường chúng ta sẽ chỉ có 2 trường hợp. Một là các bạn chơi bay to bay, hai là các bạn đánh ở ngoài đồng nhưng mà đối thủ thì bị nằm im rồi, chuyển sang trạng thái phòng thủ chơi hệ rùa rồi. Như vậy là lính của các bạn nó cứ chạy lăng quăng ở trên cánh đồng và đốt các căn cứ thôi. Thế nên là cái tầm bắn của cô nàng anh hùng nhân dân nó lại không có giá trị gì nhiều các bạn ạ. Nên mình để ở mức rank C thôi, bởi vì khả năng gây ra sát thương cho các căn cứ là cô nàng này thấp hơn so với những sĩ quan khác. Đó. Rồi, đến hạng B là chúng ta sẽ có thiên thần thép, bạch kim, ong trích và anh chàng họa sĩ đại tài. Đây là 3 cái sĩ quan mặc dù có thể cao nhưng cái khả năng gây ra sát thương mình đánh giá là không cao bằng. Đối với việc là chúng ta có thể sử dụng băng hỏa, dạ oanh hoặc là cô nàng Margarita. Trong đó thì dạ oanh có lẽ là mình sẽ ưu tiên cô nàng này ở vị trí A cộng hàng đầu tiên.
A hàng đầu tiên, bởi vì cô nàng này có thể được sử dụng ở trong những ngày đầu tiên của trò chơi các bạn ạ. Sau đó các bạn hoàn toàn có thể tiến hóa lên thế hệ thứ 5, tức là sau khoảng 75 ngày chơi game bạn có thể tiến hóa cô nàng này lên, nâng cao một mức độ kỹ năng lên một mức cao hơn nữa. Thế nên là cô nàng này vẫn có giá trị sử dụng lâu dài. Và trong khi đó thì tấn công các công trình phòng thủ thì chúng ta không thể bỏ qua được ba cái sĩ quan hiện tại đang tốt nhất thời điểm hiện tại, đó là chú chim trong lồng cộng với anh chàng lạng khách tương lai và thiên lý nhãn. Đây là ba cái sĩ quan tốt nhất thời điểm hiện tại. Trong đó thì chú chim trong lồng mình sẽ xếp hạng đầu tiên, đứng ở vị trí đầu trong danh sách của chúng ta, bởi vì anh chàng này là thế hệ thứ 5, còn các sĩ quan khác là thế hệ thứ 3 và thế hệ thứ 4. Thế thành ra là nếu như mà để tính về lâu dài đối với những người chơi ở các máy chủ mới thì chúng ta khả năng bị out meta là sẽ không có. Và anh chàng này còn có một lợi điểm là có khả năng buff các cái hiệu ứng có lợi liên quan đến việc tăng cường sát thương cho các đơn vị đồng minh đứng xung quanh nữa, nên là rất là tốt cho việc tấn công các công trình phòng thủ các bạn ạ. Ok. Đổi lại thì hai anh chàng đứng ở vị trí thứ 2 và thứ 3 trong rank S này sẽ có khả năng là giảm cái thời gian tấn công các giảm cái thời gian cast skill của các sĩ quan đi khá là nhiều. Đồng thời là thiên lý nhãn thì lại có khả năng tăng cường 40% sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra cho các căn cứ nữa cơ, nên là đốt rất nhanh. Đây là cái bảng xếp hạng liên quan đến tấn công các công trình phòng thủ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng chuyển sang bảng xếp hạng dành cho các sĩ quan phòng thủ căn cứ. Ok. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ chuyển sang bảng xếp hạng các sĩ quan chuyên về phòng thủ căn cứ. Thì như các bạn đang được nhìn thấy đây, chúng ta sẽ có sự thay đổi. Ba anh chàng của chúng ta đang ở trong cái bảng xếp hạng mà chuyên tấn công các công trình phòng thủ thì đã bị rớt hạng rồi. Thay vào đó thì ở rank S của mình sẽ chắc chắn sẽ là thiên thần thép. Cô nàng này chắc chắn không thể chạy khỏi cái bảng xếp hạng của chúng ta rồi. Cô có khả năng gây ra sát thương rất lớn, mà đặc biệt là khi chúng ta phòng thủ căn cứ thì nhiệm vụ của chúng ta sẽ phải tiêu diệt các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của đối phương càng nhanh càng tốt, thì mới có cơ hội chuyển mục tiêu sang các đơn vị pháo binh hoặc là xe tăng yếu hơn khác, đúng không? Cái sĩ quan thứ hai là nắm đấm ong chích và ngọn lửa bạch kim. Đây là hai cái sĩ quan phòng thủ cực mạnh ở trong khi các bạn đồn trú ở trong căn cứ, bởi khả năng gây ra sát thương lan, gây ra sát thương đa mục tiêu cho các đối phương đang quay xung quanh căn cứ của các bạn. Mà gây ra sát thương đa mục tiêu như vậy thì chúng ta có cơ hội tiêu diệt được nhiều nhất các đơn vị địch, đúng không ạ? Đồng thời là giảm hỏa lực gây ra sát thương cho căn cứ của mình cơ mà. Đấy, cho nên là ba cái sĩ quan này mình đánh giá là ở hạng S nhá. Trong đó thì thiên thần thép đứng ở vị trí đầu tiên là bởi vì cô nàng này có thế hệ cao nhất trong số 3 sĩ quan này. Như vậy là đối với những người chơi ở các máy chủ mới mà chúng ta đang muốn lựa chọn pháo binh mà đi theo đường phòng thủ căn cứ chẳng hạn thì biết chọn sĩ quan nào rồi đấy, đúng không? Rồi ở hàng A cộng A thì chúng ta sẽ có những sĩ quan như sau, vẫn là Dạ Oanh, băng hỏa Margarita cộng với lại anh chàng họa sĩ đại tài. Thế thì trong trường hợp như thế này chúng ta có thể thay đổi vị trí của anh chàng họa sĩ đại tài, nâng lên gần với hàng ưu tiên nhiều hơn nhá. Băng hỏa và Margarita nó sẽ là hai cái sĩ quan mà có khả năng xem nhau. Mặc dù là đây là hai sĩ quan có khả năng đánh tấn công ở ngoài chiến trường nhiều hơn, nhưng đồn trú nó vẫn đâu đó vẫn tính được cái phần sát thương đấy mà. Đúng không ạ? Rồi ở vị trí hàng B mình sẽ đặt cô nàng là phóng viên và anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng. Quan điểm của mình là cô nàng này nhiều người sẽ có thể nâng lên hạng A hoặc là có thể lên hạng S. Đấy là quan điểm của nhiều người, nhưng mình thì không. Bởi vì cô nàng phóng viên này, cái bộ kỹ năng của cô rất tốt để học tập cho các sĩ quan khác thì sẽ tốt hơn. Đấy là quan điểm cá nhân của mình. Bởi vì cô nàng chỉ có sát thương thuần thôi, và cái độ đa dụng đối với việc lựa chọn sĩ quan phù hợp với các đơn vị pháo binh nó không cao. Thế nên là mình sẽ để ở vị trí đầu tiên trong hàng B. Tiếp theo đó là Hoàng Kim Thần Ưng, có một cái kỹ năng tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan. Đồng thời anh chàng này là có thể giúp cho đơn vị pháo binh của mình tấn công vào các đơn vị xe tăng tốt, rất tốt. Triển khai bắt cặp với nhau để tấn công xe tăng thì là cũng ok đấy. Và 3 sĩ quan chuyên về tấn công công trình phòng thủ của mình. Đây là 3 sĩ quan. Có hệ số sát thương vẫn là rất tốt hơn so với những sĩ quan khác.
và đồng thời cái tỷ lệ xuất skill nó cũng nhanh hơn so với các sĩ quan khác, cho nên về mặt thời gian chúng ta vẫn có thể gây ra một lượng sát thương kỹ năng sĩ quan lớn. Và cuối cùng vẫn là gấu điên và những sĩ quan xếp ở hạng D là những sĩ quan thế hệ thứ nhất hoặc là không có nhiều vai trò lắm trong quá trình phòng thủ căn cứ các bạn ạ. Nhưng gấu điên này thì mình giá nó không cao, nhưng mà thôi thì anh chàng này là sĩ quan thế hệ thứ hai thì phải, thôi thì vẫn xếp trên với những đám này, thậm chí là nhiều người có thể xếp trên như này. Ok. Cái đám hạng D này là cái đám mà chúng ta cho vào cho đẹp đội hình thôi. Ok, vậy với những cái sĩ quan mà chuyên về phòng thủ căn cứ như thế này, các bạn có đồng ý với mình về bảng xếp hạng như này không ạ? Nếu như đồng ý thì hãy cho mình một like, còn chưa đồng ý thì hãy để lại phần bình luận. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang dạng tấn công ở ngoài chiến trường đi nhỉ. Rồi, nào bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang các sĩ quan pháo binh khi mà chúng ta tấn công ở ngoài chiến trường. Ở ngoài chiến trường ở đây là chỉ trong cái kịch bản mà các đơn vị giao tranh với nhau, các đơn vị tấn công lẫn nhau ở ngoài cánh đồng mở các bạn nhé. Thế thì chúng ta sẽ có cái bộ xếp hạng như thế này. Đầu tiên vẫn là hàng S, đứng ở vị trí đầu tiên đó chính là cô nàng anh hùng nhân dân. Bởi vì khi tấn công ở ngoài cánh đồng thì tầm xa của các đơn vị pháo sẽ quyết định được cái ưu thế chiến đấu ở ngoài chiến trường. Nếu như các bạn thua thiệt về một tầm xa là các bạn đã hoàn toàn không có khả năng gây ra sát thương cho các đơn vị pháo binh của kẻ địch rồi. Thế nên là cô nàng anh hùng nhân dân mặc dù chỉ có cái thế hệ thứ nhất, nhưng mình vẫn đánh giá rất cao cô nàng này, bởi vì cái kỹ năng ultimate của cô cộng một tầm bắn quá là bá đạo các bạn ạ. Ok, rồi ở vị trí tiếp theo trong cái hàng S này sẽ là ong trích và bạch kim. Đây là hai cái sĩ quan mặc dù có khả năng đồn trú ở trong căn cứ, nhưng với cái kỹ năng gây ra sát thương đa mục tiêu, cho nên là nhiều người chơi vẫn lựa chọn hai sĩ quan này để đưa ra ngoài chiến trường. Bởi vì một lúc bắn ra 2 đến 3 mục tiêu khác chúng ta vẫn có lợi hơn rất là nhiều, đúng không? Và cái bộ kỹ năng thì chúng ta hoàn toàn có thể học tập thêm, nhưng mà mình sẽ không xét ở đây. Nhưng mình vẫn đánh giá hai cái sĩ quan này là ở hàng S khi mà chúng ta mang ra ngoài cánh đồng. Trong khi đó thì Dạo Anh sẽ được leo rank lên rank S bởi khả năng tấn công các đơn vị của cô rất là đa dụng, rất mạnh mẽ, với kỹ năng random bắn ra các cái tên lửa cũng là khá là thấm đấy. Đúng không? Anh chàng băng hỏa và Margarita cũng được mình nâng lên hạng S. Tuy nhiên là đối với những người chơi mà chúng ta chưa có một sĩ quan pháo binh nào thì rõ ràng cái anh chàng băng hỏa và Margarita sẽ là lựa chọn sau cùng ở cái hàng S này các bạn nhé. Rồi ngoài đến phần hạng A thì mình sẽ có 3 cái sĩ quan. Đấy, là anh chàng họa sĩ đại tài với khả năng giảm kháng sát thương của kẻ địch, mình sẽ xếp ở vị trí A. Và hai sĩ quan thế hệ thứ 5 có hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan lớn. Mặc dù trong cái bộ kỹ năng của hai sĩ quan này cái khả năng cộng sát thương, tức là nếu như mình đọc kỹ năng không thôi thì nó giúp cho đơn vị pháo binh của bạn khi tấn công ở ngoài cánh đồng mở nó không được bao nhiêu, nhưng đổi lại là cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan nó lớn. Thế thành ra mình vẫn đánh giá là loại A. Còn loại B thì chúng ta sẽ có những sĩ quan là Hoàng Kim Thần Ưng, bởi vì anh chàng này thì nếu như bạn dùng cho pháo thì chỉ phù hợp với pháo của sư đoàn tiên phong. Pháo lựu của Liên minh Tự do và Đảng Trật tự thì mình thấy có khá là ít người sử dụng anh chàng này để đi kèm. Và hai anh chàng Thiên Lý Nhãn và Lãng Khách Tương Lai cũng nằm ở là hạng B thôi. Đấy, và tiếp theo là cô nàng Công Lý, và đến thời điểm hiện tại thì chắc là Công Lý mình cũng không khuyến khích các bạn nâng lắm. Và cuối cùng hạng C thì sẽ là gì? Gấu điên cộng với lại phóng viên. Thậm chí là phóng viên này có thể xếp xuống hạng D được, nhưng mà thôi thì mình cứ để ở đây. C với D thì đối với mình nó cũng như nhau thôi, đúng không? Và đối với anh em thì cũng như nhau, nó chắc chắn là không dùng để đưa ra ngoài chiến trường được. để đấm nhau với quân đoàn của kẻ địch được các bạn nhỉ. Đó thì trên đây là cái phần xếp hạng nhanh dành cho các đơn vị pháo binh, các sĩ quan. Thì quan điểm của các bạn như thế nào? Hãy để lại phần bình luận nhé. Chúng ta sẽ cùng trao đổi thảo luận thêm. Còn các bạn cũng đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel và tham gia chương trình hội viên của HSGame để ủng hộ mình nhiều hơn nữa nhé.
chỉ có 30.000 một tháng thôi, nó là một liều động viên rất lớn đối với mình rồi. Còn cảm ơn các bạn đã follow theo dõi và cho mình một like, một share, một video view đến tại thời điểm hiện tại. Rồi, còn bây giờ video clip mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.